Thì bây giờ giá mới vẫn là 29 và 30, nhưng bên mình bán đồng giá chỉ có 11 triệu 500. 11 triệu 500. Đúng rồi, full xăng FV đời 2014. Rồi, màu đỏ rất là đẹp. Khá là đẹp luôn. Quanh cái dòng Piaggio đấy đủ màu cho anh em xem, đỏ cam, cam rồi trắng, nâu, đen, đen đỏ. Cái dòng Sofi này ngoài hãng rất là đắt. Bây giờ những xe chạy lướt vừa rồi giá trị còn một nửa so với xe mới. Hạn như là 92 triệu thì bây giờ lăn bánh rồi nó chỉ còn khoảng 45, 40. Một số tiền rất nhỏ bỏ ra, trong khi đó khách hàng trả góp trước chừng 8 triệu có thể mang xe về đi, rất là kinh tế và trả góp rất là linh hoạt. Đây là những dòng xe mà của Piaggio, hạn như dòng Surfin này, dòng Jack 3 LX full xăng này, dòng full xăng và những dòng Jack 3 thường thì rất là nhiều. Đấy, như anh em thấy đây, cái dòng Surfin anh nguyên ở đây nó là vài chục con rồi mà đủ màu hết, đủ màu hết. Surfin nhìn vui. Giờ mình qua chiếc Lexa Honda Lex này, cũng rất là nhiều anh em mà ưa chuộng và có hỏi mình là có chiếc Honda Lex nào không, thì hôm nay cửa hàng này mình đảm bảo các bạn cần xe gì là đều có xe đó, loại gì cũng có luôn, bao hết nha các bạn, xe chính chủ và hồ sơ đầy đủ và trả góp luôn. Cả này như mới hết. Dạ, tất xe lướt, không có bán xe dọc. Chiếc này đời bao nhiêu anh? Cái này 2016. 2016 giá nhiêu anh? Giá 26 triệu. Giá 26 triệu. Bao xăng tiền? Bao xăng tiền. Ok, khá là đẹp luôn. Biển số là ở biển số ở đây. Ở đây luôn đúng không? Rồi chiếc AB này. AB này màu cam này 27. 27. Giá nhiêu anh? Giá 28 năm. 28 năm. Xăng tiền hết. Thôi các bạn nhìn đi, nguyên cái dòng AB này bây giờ mình sẽ nè các bạn nhìn nha. Các bạn thấy đi, rất là nhiều loại luôn, rất là nhiều màu luôn. Thì bây giờ đây này mình sẽ đang đi chi tiết giá của từng chiếc. Thì bạn nào mà muốn mua xe nào thì các bạn cứ liên hệ. Nhưng mà này thì là rất là rẻ. Đó. Đang xong xanh dòng rẻ cho mọi người đó. Đây là mình đã Elizabeth. Đây là dòng full xăng và đời 2013 14. Là nó sẽ có 4. Cái mặt nạ này. Người ta gọi là mặt nạ nữ hoàng ấy. Thì bây giờ giá mới vẫn là 29 và 30, nhưng bên mình bán đồng giá chỉ có 11 triệu 500. 11 triệu 500. Đúng rồi, full xăng FV đời 2014. Rồi, màu đỏ rất là đẹp, khá là đẹp luôn.